Đây ta vào sửa bài số 2 cột đèn. Bài này người ta cho là gì? Cho trước m bằng 3, có nghĩa là cứ 3 mét thì có một cột đèn. 3 mét có cột đèn. Bây giờ bạn thiết kế mới, người ta nói cần phải nhổ mấy cái cột này đi để xây dựng nó lại là cứ 4 mét một cột. Cứ thế. Thì hỏi là cái cột thứ mấy để cột không nè, 1 nè, 2, 3. Thì ta không phải nhổ đi nữa. Cột kế tiếp không phải nhổ nha. Đó, ví dụ ta thấy này, nếu là cột 1, đây cột 1, ta nhổ đi, ta phải chồng lại là 4 mét. Với tiếp tục cột thứ hai ta nhổ đi từ này, đúng không? Như vậy thì cột thứ 3 ta tổ tiếp đi, hiểu nè. Thì nếu tiếp nữa thì nó phải nằm ở đây. Nó ở đây. Thế thì khi mà ta nhổ đi á, thì cái bài này ta lấy thấy là gì? Chồng 4 mét nè. Đây 4 mét nè. 8. Tương tự 8 đến 12 thì đây là cột 4 mét. Như vậy đến cái cột này ta không cần phải nhổ nữa. Thì ta thấy là gì? Để cái cột thứ mấy thì có nghĩa rất rõ ràng, có nghĩa là gì? Cái cột này nó phải chung chỗ cả cái hoạch cũ là 3 mét và cái mới 4 mét. Nhìn thế này và sau này ta có một cái phản ứng rất nhanh, có nghĩa là một, nếu cho hai số AB thì ta nghĩ đến ước số chung hoặc là bội số chung, ước số chung lớn nhất và bội số chung nhỏ nhất. Như vậy thì bài này đơn giản, mình đã đi tới nè, ta thấy là gì? 12 ha. Như vậy thì đầu tiên ta tìm cái ước số chung lớn nhất, áp dụng hàm RCD. Ước số chung lớn nhất của MN. Sau đó ta tìm bội số chung nhỏ nhất, x, đó là bằng gì? Lấy cái m này nhân với n. Rồi sau đó ta chia cho gì? Ước số chung lớn nhất là k. Có được cái bội số chung này rồi là 13. Bây giờ ta chia lại cho cái tổng cái số cột này và cộng thêm 1, đúng không? Đó, thì đáp số là x chia cho gì? M cộng 1. Đó, bài toán vậy ha. Rồi, thank you.